thêm một món bánh canh mới, bánh canh bột sắc mình nấu kiểu sệt sệt, ăn kèm với lại những viên chả nấm thì là chay, rất là ngon luôn. Và xin chào các bạn, mình là Nhi, chào mừng các bạn đến với kênh Ăn Chay cùng Nhi. Đầu tiên mình sẽ làm chả nấm trước ăn kèm bánh canh. Đây là rau thì là, mình sẽ cắt nhỏ, lát nữa mình trộn cùng với nấm. Và nấm hôm nay thì Nhi có là nấm bào ngư xám. Cả nhà rửa sạch, vắt ráo nước và xé nhỏ. Nếu không có nấm bào ngư, cả nhà có thể thay thành nấm kim châm cũng được nè. Và đây Nhi đã xé xong đây, nó sợi nhỏ nhỏ ra giống thế này. Tiếp đến mình sẽ nêm gia vị. Ở đây Nhi có là một ít bột năng, công thức Nhi ghi một góc của màn hình nha. Một ít bột mì, một ít sả băm nhuyễn, một ít ớt băm nhuyễn và cộng rau thì là lúc nãy mình cho vào luôn. Nêm gia vị một ít hạt nêm chay và một ít tiêu xay nữa thôi. Lúc này cả nhà không cần cho nước đâu, mình chỉ cần đeo bao tay, trộn bóp đều phần nấm là nấm sẽ tự tiết ra nước kết dính lại với nhau, giống như thế này. Thì mình tạo hình cái viên chả nấm rất là dễ dàng luôn. Và trong công thức nếu mà cả nhà không có phần bột mì, mình có thể thay thành bột chiên giòn cũng được nha. Và sau khi tạo thành những cái viên nhỏ nhỏ, cả nhà có thể mang đem đi chiên liền nè. Hoặc là chưa dùng tới, cả nhà có thể bảo quản tủ đông, khi nào chiên mình chỉ cần lấy ra. Còn bí quyết của Nhi á, thường tạo hình chả nấm xong là Nhi sẽ cho vào trong ngăn đông khoảng 1-2 tiếng á, rồi Nhi mới lấy ra chiên. Như vậy cái chả nấm của mình á, nó sẽ có cái sự cứng cáp hơn và mình chiên nó cũng dễ nè. Và lưu ý mình sẽ chiên lửa nhỏ vừa thôi, để nhiệt độ đủ nóng ở phần bên trong của nấm luôn. Và chiên vàng xém thế này là mình có thể lấy ra được. Lúc này là cả nhà có thể dùng trực tiếp được rồi, chấm kèm với tương ớt. Còn hôm nay là Nhi giới thiệu món này để ăn kèm chung với bánh canh nha. Bây giờ mình sẽ nấu nước dùng bánh canh. Nhi có rau củ ở đây là cà rốt với lại bắp Mỹ. Đơn giản thôi, cả nhà vẫn có thể thêm mướp hoặc là các loại rau củ khác nha. Nấu sôi nước, mình cho phần rau củ này vào, nấu khoảng 30 phút. Và trong lúc đó mình sẽ đi chuẩn bị những nguyên liệu nhóm nấm. Như có là cà chua băm nhuyễn nè. Bánh canh thì rất là hợp với nấm rơm luôn. Như có một ít nấm rơm, thêm một ít nấm đông cô đã ngâm mềm vắt ráo nước, cả nhà cắt lát mỏng ra. Và một ít đầu trắng ba rô băm nhuyễn. Bây giờ mình xào hen, cho một xíu dầu ăn thôi, thêm đầu trắng ba rô vào và phi thật thơm luôn. Tiếp đến là mình cho cà chua. Ở đây là Nhi có 2 trái cà chua băm nhuyễn, cả nhà xay nhuyễn cũng được. Và phần xào cà chua này cả nhà lưu ý là mình sẽ xào và tao thật là lâu luôn, để cho cà chua của mình chín mềm nhừ nè. Và cà chua cũng sẽ giúp cho màu bánh canh ngon hơn. Thường thì món bánh canh mà muốn lên màu đẹp á, là sẽ có thêm là dầu màu điều nè. Cả nhà có thể thêm một xíu dầu màu điều, bột màu điều cũng được. Lúc này thì cà chua chín nhừ rồi, Nhi mới cho nấm rơm vào. Và tiếp đến là nấm đông cô khô. Cho nấm vào xong á, mình sẽ nêm một chút gia vị để đậm đà hơn. Nhi nêm là một ít hạt nêm chay với là một xíu đường nữa thôi. Xào thêm khoảng 5 phút mình tắt bếp nha, để riêng một bên. Tiếp đến là Nhi pha sẵn luôn là một cái chén bột năng, để lát nữa mình làm sệt cái phần bánh canh á. Nhi có nửa chén nước và ở đây là 2,5 thì canh bột năng nha. Nếu mà cả nhà muốn bánh canh sệt nhiều hơn thì tăng bột năng lên thôi. Nhi cũng có bày sẵn các nguyên liệu rau ăn kèm bánh canh. Một ít salad mình cắt thật là nhuyễn, trộn cùng với giá nè. Và quay trở lại nồi nước dùng. Lúc này thì nước dùng cũng cạn bớt rồi, nhưng mà Nhi không có chăm thêm nước. Nhi sẽ cho luôn cái phần nấm xào lúc nãy vào. Và cho nấm vào xong mình sẽ nấu thêm khoảng 10 phút, nhỏ lửa liu riu thôi. Rồi bắt đầu mình nêm gia vị luôn nha. Nhi có là 1 thìa cà phê muối nè, 2 thìa canh nước mắm chay, 1 thìa cà phê đường. Và cả nhà cũng có thể nêm nếm lại một lần nữa theo khẩu vị của gia đình mình nha. Khi nước dùng sôi trở lại, lúc này mình sẽ cho chén bột năng vào luôn. Đây là cái chén bột năng hòa tan với nước lúc nãy mình pha sẵn nè. Và khuấy đều, khuấy nhẹ đến khi thấy nước dùng sệt là được. Hoặc cả nhà muốn tăng thêm độ sệt vẫn có thể thêm một ít bột năng nữa nha. Và hôm nay Nhi dùng sẽ bánh canh bột sắc, cho nên Nhi sẽ cho trực tiếp vào trong nồi luôn. Và cả nhà lưu ý nha, khi mà mình cho sợi bánh canh vào là mình chuẩn bị dùng luôn á. Bởi vì sợi bánh canh này cũng rất là nhanh chín. Còn nếu mà cả nhà dùng những cái sợi bánh canh khác mà không muốn cho trực tiếp vào trong nồi thì có thể mình trụng riêng, cho vào trong tô rồi múc nước dùng ra.
kiểu nào cũng được, cái này tùy theo sở thích cả nhà hen. Nhìn rất là ngon và hấp dẫn và sẽ tăng thêm hương vị với một ít rau thơm, ngò rí, ngò gai cắt nhuyễn rắc lên trên và thêm một ít tiêu xay nữa. Khúc này là Nhi chụp hình cho nên Nhi cho vào trong nồi để đẹp mắt á, chứ cả nhà hãy cho riêng cái phần rau thơm này trong tô nha, không cần cho trực tiếp vào trong nồi đâu. Ngoài món bánh canh bột sắc nấu sệt giống thế này thì hình như cách đây 2-3 năm trước là Nhi cũng có một món bánh canh nấu kiểu Thái cũng sệt sệt. Món đó đợt quay á, mọi người cũng xem rất là nhiều và bánh canh kiểu Thái thì ăn cũng rất là ngon. Cả nhà có thể kiếm trên kênh YouTube của Nhi xem lại nha. Múc bánh canh ra tô xong mình sẽ đặt những viên chả nấm lên trên, thêm một ít rau thơm, ngò rí, ngò gai nè, một ít tiêu xay nữa và có thêm một cái chén là nước mắm chay với ớt để mình chấm kèm chả nấm nè. Và năm ngoái Nhi có chuỗi series nấu chay cùng khách mời, video ngắn thôi, đó là món bánh canh cua chay, cũng nấu sệt giống thế này. Sợi cua tạo từ chân nấm bào ngư mình sẽ giã nhuyễn nè và tạo màu từ nước cà rốt hoặc là cà rốt xay nhuyễn, và còn có thêm chả ớt nhồi nữa. Cả nhà có thể kiếm xem tham khảo lại hen. Và nếu cả nhà yêu thích kênh có thể đăng ký kênh, like và chia sẻ ủng hộ cho Nhi nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cả nhà ở các tập món chay tiếp theo.